Thưa quý vị và các bạn, tối ngày 6 tháng 4, tức ngày mùng ngày 9 tháng 3 âm lịch, tại thành phố Hoa Lư, tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Bình khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2025. Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Thành Long dự và phát biểu tại sự kiện. 신사숙녀 여러분, 4월 6일, 금력 3월 9일, 저녁, 호아루시에서 님빈성 당위원회, 인민위원회, 그리고 베트남 조국전선위원회가 합동으로 2025 호아루 축제 개막식을 거행했습니다. 레탄 롱 부총리가 참석하여 축사를 했습니다. Diễn ra từ ngày 6 đến 8 tháng 4, tức từ mùng 9 đến ngày 11 tháng 3 âm lịch, lễ hội Hoa Lư 2025 có ý nghĩa đặc biệt kỷ niệm 1057 năm Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế, 968-2025, lập nên nhà nước Đại Cổ Việt, nhà nước phong kiến trung ương tập quyền đầu tiên trong lịch sử Việt Nam, tưởng niệm 1020 năm ngày mất Lê Đại Hành Hoàng đế, 1005-2025. 2025년 호아루 축제는 4월 6일부터 8일까지, 금력 3월 9일부터 11일까지 개최되며 딘보린 968-2025 황제의 즉위 1057주년과 베트남 역사상 최초의 중앙집권적 봉건 국가인 다이꼬비액국 건국, 그리고 레다이한 7100-2025 황제의 서거 1020주년을 기념하는 특별한 의미를 지닙니다. Điểm nhấn của lễ hội Hoa Lư 2025 là lễ khai mạc diễn ra tối ngày 6 tháng 4 tại quảng trường Đinh Tiên Hoàng đế với chủ đề Hoa Lư Ninh Bình khởi nguồn đế đô, ngàn đời thịnh trị. Chương trình khai mạc gồm 2 chương, khởi nguồn đế đô mở nền thịnh trị, Hoa Lư Ninh Bình, vươn mình kỷ nguyên mới. 2025년 호아루 축제의 하이라이트는 4월 6일 저녁 딘 티엔 호황 황제 광장에서 열리는 개막식입니다. 호아루 님빈, 황도의 기원, 천년 번영시라는 주제로 진행되는 개막식은 두 부분으로 구성됩니다. 첫 번째 부분은 황도의 기원, 번영의 초석을 열다이고, 두 번째 부분은 호아루, 님빈, 새로운 시대를 맞이하다입니다. Với sự tham gia của các nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ ưu tú Xuân Hinh, nghệ sĩ ưu tú như Huỳnh, Tùng Dương, Quách Mai Thi, Hà Miêu, nhóm nhạc dòng thời gian, nhà hát chào Hà Nội, nhà hát múa rối Thăng Long, nhà hát chào Ninh Bình, nhóm nghệ sĩ múa Xuân Phả. Chương trình nghệ thuật đã mang đến những tiết mục nghệ thuật đặc sắc phục vụ nhân dân và đông đảo du khách. 현인공자, 누후인공자, 퉁쯔엉, 꽌마이티, 하묘를 비롯하여 동토이젠 음악단, 하노이 체오 극단, 탕농 인형극단, 민빈 체오 극단, 수원파 무용단 등 저명한 예술가와 가수들이 참여하여 화려한 공연을 선보이며 시민들과 수많은 관광객들에게 즐거움을 선사했습니다. Phát biểu khai mạc lễ hội Hoa Lư 2025, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình Phạm Quang Ngọc nhấn mạnh, việc tổ chức lễ hội Hoa Lư hàng năm một cách quy mô, bài bản, xứng tầm thể hiện sự tiếp nối, kế thừa và phát huy mạnh mẽ giá trị di sản văn hóa Hoa Lư trong đời sống đương đại hiện nay. 팜광응옥 닌빈성 인민위원회 위원장은 2025년 호아루 축제 개막 연설에서 호아루 축제를 매년 대규모로 체계적이고 적절하게 개최하는 것은 호아루 문화유산의 가치를 현대생활 속에서 계승하고 강력하게 홍보하는 것을 보여주는 것이라고 강조했습니다. Lễ hội Hoa Lư là dịp để Ninh Bình và người dân cả nước tưởng nhớ, tri ân công lao to lớn của Đức Đinh Tiên Hoàng đế, các vị tiên đế, các bậc tiền nhân đã có công thống nhất đất nước, xây dựng nền độc lập và tự chủ của dân tộc, lập nên nhà nước Đại Cổ Việt, mở nền chính thống, khơi dậy truyền thống yêu nước, lòng tự hào, tự tôn dân tộc và tinh thần đại đoàn kết các dân tộc Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế. 호아루 축제는 닌빈과 전국의 국민들이 딘띠에노왕 황제와 역대 황제들, 그리고 조국을 통일하고 독립과 자립을 이루며 대꼬비의 국가를 건립하고 정통성의 토대를 마련한 선조들의 지대한 공헌을 기리고 감사하는 자리입니다. 또한 애국심과 민족적 자긍심의 전통을 되살리고 조국 건설과 수호, 그리고 국제사회 통합이라는 대업을 위해 베트남 국민 간의 위대한 단결 정신을 고취하는 날입니다. Gìn giữ và phát huy giá trị tốt đẹp của lễ hội Hoa Lư là gìn giữ hồn cốt linh thiêng của mảnh đất cố đô ngàn năm văn hiến, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình luôn trân trọng, tự hào và tạo mọi điều kiện để lễ hội diễn ra trang trọng, vui tươi,
thực sự trở thành hoạt động sinh hoạt tinh thần giàu bản sắc văn hóa dân tộc, là nơi trốn đi về của đông đảo nhân dân và bạn bè trong nước, quốc tế. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình Phạm Quang Ngọc khẳng định. 하루 축제의 아름다운 가치를 보존하고 발전시키는 것은 천년의 문화유산을 지닌 고대 수도의 신성한 정신을 지키는 것입니다. 닌빈성 당위원회와 정부, 그리고 닌빈성 주민들은 항상 화로 축제를 소중히 여기고 자랑스럽게 생각하며 축제가 엄숙하고 즐겁게 개최되어 진정으로 국가 문화적 정체성이 풍부한 정신적 활동이자 국내외 많은 사람들과 친구들이 함께 모이는 장소가 될 수 있도록 모든 여건을 조성하고 있습니다. 라고 닌빈성 인민위원회 주석 Phạm Quang Ngọc 강조했습니다. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Thành Long ghi nhận, đánh giá cao sự cố gắng, tâm huyết của cấp ủy, chính quyền, nhân dân tỉnh Ninh Bình và thành phố Hoa Lư, cùng những kết quả quan trọng đạt được trong việc bảo tồn các giá trị lịch sử, văn hóa, di sản thiên nhiên vùng đất cố đô, nhất là gìn giữ, phát huy những giá trị tốt đẹp của lễ hội Hoa Lư, góp phần quan trọng vào việc quảng bá những danh lam thắng cảnh nổi tiếng, những nét văn hóa đặc sắc của đất nước và con người Việt Nam. 레탄롱 부총리는 당과 국가 지도부를 대표하여 닌빈성 및 호하루시의 당위원회, 정부, 그리고 주민들의 노력과 헌신, 그리고 특히 호하루 축제의 긍정적인 가치를 보존하고 홍보하여 베트남의 유명 관광지와 독특한 문화적 특징을 알리는 데 크게 기여한 중요한 성과를 높이 평가했습니다. Phó Thủ tướng Lê Thành Long đề nghị tỉnh Ninh Bình cần tập trung thực hiện hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ chiến lược theo quy hoạch, trong đó lấy du lịch, công nghiệp văn hóa làm cùng ngành mũi nhọn, ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số làm đột phá, phát huy mạnh mẽ hơn nữa giá trị nổi bật toàn cầu của di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới quần thể danh thắng Tràng An, phát triển xứng tầm với truyền thống lịch sử, giá trị đặc biệt của cố đô Hoa Lư. 레탄롱 부총리는 닌빈성이 계획에 따라 전략적 목표와 과제를 효과적으로 이행하는 데 집중해야 하며 관광 및 문화 산업을 선도 분야로 삼아 과학기술성과 혁신 및 디지털 전환을 돌파구로 삼아야 한다고 제안했습니다. 또한 짱안 경관단지 세계문화 자연유산의 뛰어난 세계적 가치를 더욱 널리 알리고 호하루 고대 수도의 역사적 전통과 특별한 가치에 걸맞은 방식으로 발전시켜야 한다고 강조했습니다. Tiếp tục phát huy các tiềm năng, thế mạnh, giá trị độc đáo riêng có của tỉnh Ninh Bình, nhất là các giá trị lịch sử, văn hóa, cảnh quan thiên nhiên, chú trọng phát triển bền vững, giải quyết tốt hơn nữa mối quan hệ giữa bảo tồn và phát triển, bảo đảm hài hòa giữa phát triển kinh tế với văn hóa, xã hội, bảo vệ môi trường, bảo đảm quốc phòng, an ninh, tiếp tục nghiên cứu, làm sâu sắc thêm và chú trọng phổ biến đối với giới trẻ về các giá trị lịch sử, văn hóa của cố đô Hoa Lư, nhà nước Đại cổ Việt. 닌빈성의 잠재력, 강점, 그리고 고유한 가치, 특히 역사 문화적 가치와 자연경관을 지속적으로 홍보하고 지속가능한 발전에 중점을 두어 보존과 개발의 조화를 도모하며 경제 발전과 사회문화적 발전, 환경보호, 그리고 국방 및 안보 간의 균형을 확보해야 합니다. 또한 고대 수도 호하루와 다이꼬비의 왕국의 역사 문화적 가치를 연구하고 심화하여 젊은 세대에게 널리 알리는 데 주력해야 합니다. Đặc biệt, tăng cường bảo tồn, khai thác, phát huy giá trị của lễ hội Hoa Lư, trong đó, phát huy vai trò chủ đạo của cộng đồng người dân tỉnh Ninh Bình trong bảo tồn giá trị của lễ hội, đẩy mạnh tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức và hiểu biết của cộng đồng về lễ hội. 특히 호하루 축제의 가치를 보존, 활용 및 홍보하는 데 더욱 힘써야 하며 이를 통해 닌빈성 주민들이 축제의 가치를 보존하는 데 주도적인 역할을 하도록 장려하고 지역사회 구성원들의 축제에 대한 인식과 이해를 높이기 위한 홍보 활동을 강화해야 합니다. Tăng cường đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, bảo tồn không gian tâm linh linh thiêng của lễ hội, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực phục vụ lễ hội Hoa Lư, nhất là trang bị kiến thức về lịch sử, văn hóa, tín ngưỡng, phong tục tập quán, gắn kết chặt chẽ các hoạt động bảo tồn và phát huy lễ hội Hoa Lư với các hoạt động du lịch tại khu di tích lịch sử, văn hóa cố đô Hoa Lư. 축제의 신성한 정신적 공간을 보존하고 기반시설 개발에 대한 투자를 강화하며 특히 역사, 문화, 신앙, 관습 및 전통에 대한 지식을 갖추도록 하여 호하루 축제를 담당하는 인적 자원의 질을 향상시키고
호화로 고대수도 역사문화유적지의 관광활동과 호화로 축제의 보존 및 진흥을 긴밀하게 연계해야 합니다.